Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Mohamed nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé nấm đội mũ cây thông Giáng sinh như vậy nha. Mọi người sẽ chuẩn bị các nguyên liệu giống như trong hình nha. Và bây giờ mình sẽ vào hướng dẫn chi tiết nha. Đầu tiên mình sẽ dùng len màu xanh lá cây để mình móc cái phần mũ nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích, móc vào cái vòng tròn này 3 mũi móc đơn nha. 1 2 3, kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 3V nha. Mỗi chân móc sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. 1, đánh dấu là cái mũi đầu tiên, móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. 2, như vậy mình sẽ có một mũi V nha. Chân móc tiếp theo 1V, chân móc cuối cùng 1V. Sau khi mình móc xong hàng số 2 thì mình sẽ có 6 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Mình sẽ lộn nó lại luôn nha, lộn ra cái mặt phải nè. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1x 1V nha. Đầu tiên là 1x, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên. Chân móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1x, và chân móc cuối cùng 1V. Sau khi móc xong hàng số 3 thì mình sẽ có 9 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2x 1V nha, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1x 1V 1x nha. Đây là 1x nè, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1V, và chân móc cuối cùng 1x. Sau khi móc xong hàng số 4 thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên,
Qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 thì mình sẽ móc là 3x 1v nha. 1, đánh dấu lại. 2, 3, 1v. 1, 2, 3, 1v. 1, 2, 3, 1v. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có được 15 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 6 lên một mũi móc xích. Hàng số 6 thì mình sẽ móc là 4x 1v nha. Nhưng mình sẽ tản mũi ra. Mình sẽ móc là 2x 1v 2x nha. Nhưng mình sẽ móc vào cái cạnh phía trong nè. Đây, cái mũi móc của mình sẽ có hai cạnh như vậy nha. Mình sẽ móc vào cái cạnh phía trong này nha. Một, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2, 1v. 1, 2. Mình được một cộng 2x 1v 2x nha. Mọi người nhớ là mình móc vào cái cạnh phía trong nha. Cụm tiếp theo 1, 2, 1v. 1, 2. Cụm tiếp theo 1, 2, 1v. 1, 2. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 18 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 7 lên một mũi móc xích. Hàng số 7 thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. 1, đánh dấu lại. 2, 3, 4, 5, 6. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 18 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 8 lên một mũi móc xích. Hàng số 8 thì mình sẽ móc là 5x 1v nha. Nhưng mình sẽ móc vào cái cạnh phía trong của nó nha. Đây, mũi móc của mình sẽ có hai cạnh thì mình sẽ móc vào cái cạnh phía trong này nha. Cạnh phía ngoài để chút nữa mình móc phần lá. 1, đánh dấu lại. 2, 3, 4, 5, 1v. 1, 2, 3, 4, 5, 1v.
1 2 3 4 5 1V. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 21 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Qua hàng số 9 lên một mũi móc xích. Hàng số 9 thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. 1, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng sẽ có 21 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Qua hàng số 10 lên một mũi móc xích. Hàng số 10 thì mình sẽ móc là 6x 1V nha. Nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 3x 1V 3x. Mình cũng móc vào cái cạnh phía trong của nó nha. Một, đánh dấu lại. 2 3 1V. Một 2 3. Tiếp tục. 1 2 3 1V. Tiếp tục. 1 2 3. Tiếp tục. 1 2 3 1V. Một 2 3. Sau khi móc xong hàng số 10 thì mình sẽ có 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 11 lên một mũi móc xích. Hàng số 11 thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn. 1 nè. Đánh dấu lại nha. 2 3 4 5 6. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng có 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Kéo len ra, cắt len luôn nha. Đưa kim móc lên phía trên vậy nè, để mình kéo cái sợi len xuống phía dưới luôn nha. Mọi người sẽ dùng kim khâu để mình giấu cái sợi đi nha. Như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần mũ nha. Tiếp theo mình sẽ dùng tiếp cái len màu xanh lá cây để mình móc cái phần lá thông nha. Mọi người sẽ tìm cho mình cái hàng mà lúc nãy mình móc cạnh trong thì bây giờ nó còn cạnh ngoài nè. Mình sẽ đâm kim vào đây nha, kéo cái sợi len qua, móc lên một mũi móc xích, móc lên thêm một mũi móc xích nữa. Mũi móc xích đầu tiên sẽ thay thế cho cái mũi trượt nha. Móc vào chân móc tiếp theo 3 mũi kép đơn chung chân, 1 mũi kép đơn,
Mọi người sẽ kẹp luôn cái sợi thừa vào nha. 2 mũi kép đơn, 3 mũi kép đơn. Sau đó lên một mũi móc xích, trượt mũi vào cái chân mũi tiếp theo, lên một mũi móc xích, móc vào chân tiếp theo 3 mũi kép đơn chung chân, 1 2 3, lên một mũi móc xích, trượt mũi vào chân móc tiếp theo, lại lên một mũi móc xích, móc vào chân móc tiếp theo 3 mũi kép đơn chung chân, 1 2 3, lên một mũi móc xích, trượt mũi vào chân móc tiếp theo, mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cái mũi cuối cùng nè thì mình sẽ trượt vào đây luôn nha. Sau đó trượt mũi qua cái chân mũi bên cạnh luôn, vào cái chân mũi đầu tiên mà mình kéo len qua. Kết thúc cái hàng lá đầu tiên thì mình sẽ có 7 cái lá nha. Đây 1 2 3 4 5 6 7. Qua cái hàng số 2, cái hàng lá thứ hai thì mình sẽ trượt mũi xuống luôn nha. Để mọi người khỏi cần cắt len á. Sau đó lên một mũi móc xích, lên thêm một mũi móc xích nữa. Đây sẽ thay thế cho mũi trượt và một mũi bính nha. Móc vào chân móc kế bên 3 mũi kép đơn chung chân, 1 2 3, lên một mũi móc xích, trượt mũi vào chân móc tiếp theo, lên một mũi móc xích, móc vào chân móc tiếp theo 3 mũi kép đơn chung chân, 1 2 3, móc lên một mũi móc xích, trượt mũi vào chân móc tiếp theo, lên một mũi móc xích, móc vào chân móc tiếp theo 3 mũi kép đơn chung chân, 1 2 3, lên một mũi móc xích, trượt mũi vào chân móc tiếp theo, sau đó lên một mũi móc xích. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi mà móc đến cái mũi cuối cùng á, cái mũi cuối cùng ở đây nè, mình sẽ móc vào đây là 3 mũi kép đơn chung chân nha. 1 2 3, cũng lên một mũi móc xích. Sau đó mình sẽ trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên này nha, cái chân mũi đầu tiên mà lúc nãy mình trượt xuống hàng á, trượt mũi vào đây luôn.
siết nó lại. Sau đó mình sẽ trượt xuống cái hàng phía dưới luôn nha. Mình sẽ trượt xuống cái hàng lá số 3 nè. Cái hàng lá thứ 3 nó sẽ nằm ở đây nha. Mình sẽ trượt mũi xuống đây. Mình không có siết nhiều quá để nó bị rút lá ra. Sau đó cũng lên 2 mũi móc xích, móc vào chân móc kế bên, 3 mũi kép đơn chung chân. 1 2 3, lên 1 mũi móc xích, trượt mũi vào chân mũi đầu tiếp theo, lên 1 mũi móc xích, móc vào chân móc tiếp theo, 3 mũi kép đơn chung chân. 1 2 3, lên 1 mũi móc xích, trượt mũi vào chân móc tiếp theo, sau đó lên 1 mũi móc xích. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc tới cái chân cuối cùng thì mình sẽ còn một mũi ở đây là mũi trượt. Mình cứ trượt mũi như bình thường nha. Tiếp tục trượt mũi qua cái chân mũi đầu tiên phía bên đây. Sau đó mình sẽ trượt mũi xuống cái hàng phía dưới này luôn nha. Đây là mình đã có 3 cái tầng lá nè, 1 2 3. Đây sẽ là cái tầng lá cuối cùng nha. Mình sẽ trượt vào cái cạnh phía ngoài của nó thôi nha. Đây nè. Móc lên 2 mũi móc xích, móc vào cái chân móc kế bên, 3 mũi kép đơn chung chân. Mọi người nhớ là mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài này thôi nha. Phía trong này một chút nữa mình móc cái phần thân á. Móc vào đây 3 mũi kép đơn chung chân. 1 2 3, lên 1 mũi móc xích, trượt mũi vào chân mũi tiếp theo, lên 1 mũi móc xích, móc vào chân móc tiếp theo, 3 mũi kép đơn chung chân. 1 2 3, lên 1 mũi móc xích, trượt mũi vào chân mũi tiếp theo, lên 1 mũi móc xích, móc vào chân móc tiếp theo, 3 mũi kép đơn chung chân. 1 2 3, lên 1 mũi móc xích, trượt mũi vào chân móc tiếp theo, lên 1 mũi móc xích. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Còn cái chân móc cuối cùng ở đây, sau khi mà mình trượt mũi móc lên 1 mũi móc xích rồi á, thì mình cũng móc vào cái chân móc cuối cùng này, 3 mũi kép đơn chung chân. 1 nè, 2 3. Sau đó mình cũng trượt mũi vào cái chân mũi đầu tiên luôn. Siết len lại, kéo len ra, cắt len luôn nha. Mọi người sẽ đưa sợi len ra phía sau, sau đó mình sẽ dùng kim khâu để giấu sợi đi nha. Mình sẽ đâm kim vào, nó bị che mất rồi mọi người. Này mình sẽ đâm kim vào cái
chân móc đầu tiên, kéo cái sợi len này qua. Dùng kim câu để giấu sợi đi nha. Cắt cái len thừa phía trên lúc nãy mà mình kẹp sợi và mình móc á, mình cắt đi. Như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần mũ cây thông nha. Tiếp theo mình sẽ dùng cái len màu nâu để mình móc cái phần thân nha. Mọi người sẽ tìm cho mình cái hàng mà lúc nãy mình móc cái phần lá cuối cùng á, thì mọi người sẽ tìm cho mình cái hàng mà nãy mình kết hàng nè, ở đây nha. Mọi người sẽ tìm vào phía trong nè, mọi người sẽ thấy một cái hàng mà nó nhô nhô ra như vậy nè, xong đâm kim xuống. Kéo cái sợi len màu nâu qua, móc lên một mũi móc xích, móc vào cái chân móc mà mình vừa lên mũi móc xích, một mũi móc đơn, kẹp luôn cái sợi thừa vào nha, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Đây sẽ là hàng số 12 nha. Hàng số 12 này thì mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn nha. Một nè, 2, 3, 4, 5, 6. Dẹp cái sợi thừa này qua nha. 7, 8. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng sẽ có 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào trong mũi đầu tiên. Qua hàng số 13 lên một mũi móc xích. Hàng số 13 và hàng số 14 mình sẽ móc mỗi chân móc là một mũi móc đơn. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. Một nè, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 14 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 15 lên một mũi móc xích. Hàng số 15 7 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1. Đánh dấu lại nha. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hẹp bắp. Đầu tiên mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua hai vòng dây trên kim. Mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình sẽ kéo len qua hết luôn. Mình được một mũi hẹp bắp. 8 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Đầu tiên mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Như vậy mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. Mình được một mũi hạt bắp. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 16 lên một mũi móc xích. Hàng số 16 và hàng số 17 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1 nè, đánh dấu này. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 17 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 18 lên một mũi móc xích. Hàng số 18 9 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, đánh dấu lại nha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Trong móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Mọi người sẽ lấy len 4 lần nha. Đến khi nào được 5 cái vòng dây trên kim thì mình sẽ dừng lại nha. 1 nè, 2, 3, 4. Mình sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Kéo lên qua hết luôn. 4 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4. Chân móc tiếp theo mọi người cũng móc một mũi hạt bắp và lấy lên 4 lần cho mình nha. 1, 2, 3, 4.
Mình cũng sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo lên qua hết luôn. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 19 lên một mũi móc xích. Hàng số 19 thì mình sẽ móc là 12A, tức là 12 cái mũi giảm nha. Mũi giảm thì mình sẽ móc vào cái cạnh phía ngoài này thôi nha. Một, đánh dấu lấy cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn được 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Rồi sẽ siết lên, sau đó móc lên một mũi móc xích, kéo lên ra. Mình sẽ tiến hành nhồi gòn vào luôn nha. Sau khi nhồi gòn xong thì mình sẽ móc cái hàng cuối cùng nha, hàng số 20. Hàng số 20 thì mình sẽ móc là 6A, 6 cái mũi giảm nha. Mọi người cũng sẽ móc vào cạnh ngoài thôi nha. 1, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2 3 4 5 6. Sau đó trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Kéo lên ra, chừa một đoạn để mình khâu nha. Mình sẽ dùng kim khâu để khâu cái vòng tròn này lại nha. Mình sẽ khâu vào cạnh phía ngoài thôi nha. 1 2 3 4 5 6. Sau đó mình kéo khít cái vòng tròn này lại nha. Đó, mọi người sẽ thấy nó hơi bị nhô lên thì mình sẽ làm cho nó thụt xuống nha. Mọi người sẽ đâm kim xuống, sẽ đâm kim xuống đây, đâm qua cái mũi bên cạnh. Sau đó mình sẽ đâm xuống đấu sợi luôn nha. Đó, như vậy là nó sẽ không có bị gồ lên như lúc đầu nữa.
cắt cái len thừa đi. Như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần thân nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người gắn mắt nha. Mắt thì mình sẽ gắn giữa hàng số 14 và 15 nha. Đây là hàng số 12 nè, 13, 14, 15. Giữa hàng 14 và 15 sẽ là hàng này nha. Mình sẽ gắn mắt vào đây. Hai mắt sẽ cách nhau 4 mũi móc. 1, 2, 3, 4. Mọi người sẽ gắn mắt vào đây và đây nha. Đây là sau khi mà mình đã gắn mắt xong nha. Tiếp theo mình sẽ sử dụng len màu vàng để móc cái phần ngôi sao nha. Mọi người sẽ chừa cho mình một đoạn để chút nữa mình khâu nha. Tạo cho mình một cái vòng tròn mã thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn mã thuật này một mũi móc đơn. Sau đó móc lên một mũi móc xích. Trượt mũi vào chân móc mũi móc đơn này nha. Lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này một mũi trượt. Lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn một mũi móc đơn. Lên một mũi móc xích. Trượt mũi vào chân móc mũi móc đơn. Lên một mũi móc xích. Trượt mũi vào cái vòng tròn ma thuật. Mọi người cứ lặp lại như vậy cho đến khi được 5 cái cánh của ngôi sao thì mình sẽ dừng lại nha. Sau khi mình đã móc đủ 5 cái cánh của ngôi sao thì mình sẽ kéo cái vòng tròn ma thuật này chặt lại nha. Đây là cái mũi trượt cuối cùng nè. Kéo nắm cái vòng tròn ma thuật, mình sẽ kéo nó chặt vào. Kéo cái len này ra. Chừa một đoạn để chút mình khâu nha. Rồi mình cứ kéo cái vòng tròn ma thuật này cho nó chặt lại nha. Cho nó khít cái lỗ tròn tròn này lại nè. Đó, như vậy là mình đã xong một cái ngôi sao nè. Bây giờ mình sẽ khâu nó vào phần đỉnh nha. Mọi người sẽ khâu vào giữa luôn. Mình sẽ khâu vào như vậy luôn nha. Đây là cái mũi móc, cái hàng móc đầu tiên của mình nè, cái vòng tròn ma thuật á, thì mình sẽ đâm vào giữa nó luôn. Sau đó mình sẽ đâm xuống dưới vị trí nào cũng được nha. Kéo cái sợi len xuống. Và cái sợi len còn lại thì mình cũng khâu y như vậy luôn nha. Mọi người cũng sẽ đâm kim xuống vào cái vị trí giữa đó luôn. Mình mua cái kim này, cái lỗ kim nó nhỏ xíu mọi người, xỏ cái sợi len nó không mua hôm qua luôn á. Đây mình cũng đâm xuống đây luôn nha, mà mình sẽ đâm vào cái vị trí khác để chút nữa mình giấu sợi cho nó chắc. Đó, mọi người sẽ siết chặt nó lại. Sau đó mình sẽ điều chỉnh cho nó quay ra phía ngoài như vậy nha. Đây, mình thích quay bên nào mình quay nha. Rồi bây giờ mình sẽ giấu len luôn. Như vậy là mình đã hoàn thành xong bé nắm nha. Bây giờ mình sẽ trang trí thêm một ít má hồng ở đây nữa nha. Mọi người sẽ tách lấy 2 sợi len màu hồng để mình thêu cái phần má hồng nha. Đâm kim từ phía sau lên. Mọi người sẽ đâm vào dưới mắt nè.
chừa một đoạn để chút nữa mình giấu sợi nha. Đâm kim qua. Mình cũng đâm ngang qua một mũi móc, sau đó đâm kim qua bên đây giấu sợi luôn nha. Rồi mình sẽ cột hai cái này lại với nhau. Cắt cái len thừa đi. Mình sẽ dùng cái mũi kéo nè, mình chọt vào cái vị trí đó luôn, giấu cái sợi đi. Điều chỉnh lại các mũi móc là sẽ không có thấy cái chỗ mà mình giấu sợi đâu. Như vậy là mình đã hoàn thành xong bé nấm đội mũ cây thông Noel rồi nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay, hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.